Xin chào các bạn. Trong video lần này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một vấn đề mà cực kỳ nhiều bạn quan tâm. Đó chính là quả ve bị động sẽ đánh như thế nào. Có rất nhiều bạn thực hiện quả ve lúc chủ động rất tốt rồi, nhưng khi bị vào thế bị động thì lại không biết xử lý như thế nào. Thì các bạn đừng bỏ qua video lần này nhé. Về động tác của quả ve bị động này thì nó không khác gì cái video mà mình đã hướng dẫn các bạn động tác ve backhand trong cầu lông. Chỉ có điều cái này cầm vợt nó sẽ có một chút thay đổi. Đó chính là bình thường ve kia thì các bạn sẽ tì vào cái cạnh này, thì quả ve bị động này các bạn sẽ tì ở cái mặt nghiêng của cái vợt, là cái cạnh nghiêng ở cái vợt này. Tại vì sao lúc ve bị động này các bạn cần phải thay đổi cái tư thế cầm vợt? Tại vì khi mà các bạn cầm vợt như mặt ve bình thường kìa, khi vào thế bị động quá thì cái cổ tay của các bạn muốn móc được quả cầu mà nó sang lưới ấy, thì nó sẽ hơi bị khó, có nghĩa là nó bị khóa ở cái cổ tay. Đấy, còn khi các bạn cầm vợt nó ra cái cạnh của cái mặt vợt này thì lúc đấy cái cổ tay của các bạn nó sẽ mở được nhiều cái góc độ hơn, đánh cầu sang lưới nó sẽ dễ hơn. Điều quan trọng nhất ở trong quả ve bị động này đó chính là bước di chuyển. Khi các bạn di chuyển sai, điểm đón cầu không đúng thì không thể nào các bạn thực hiện được cái quả ve này. Vì thế bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bước di chuyển của quả ve bị động này. Thì bước đầu tiên đó chính là chân của các bạn sẽ thực hiện. Bước đầu tiên nó sẽ là bước dồn, một bước dồn. Sau đó bước thứ hai các bạn sẽ bước cái chân cùng với cái tay thuận mình đánh ra. Bây giờ mình thuận tay phải nhá, thì mình sẽ bước chân phải. Đó là một bước dồn. Sau đó sẽ bước chân ra đánh cầu. Có một điều quan trọng khi thực hiện bước dồn này, đó chính là khi các bạn dồn chân như thế này thì cái chân trái của bạn này nó phải hơi xoay ra cái hướng cầu của mình. Chứ các bạn đừng có dồn chân mà dồn như này. Dồn như này không, rồi sau đó xoay chân ra thì cái chân này nó sẽ bị mắc ở đây. Vì thế lúc thực hiện bước dồn đấy các bạn mở luôn chân trái ra này. Mở ra dồn. Mở ra dồn và sau đó đánh cầu. Chân trái mở ra dồn. Và để nói về quả ve bị động này thì nó là bị động. Mình đã rơi vào thế bị động rồi thì đương nhiên trọng tâm mình phải thấp. Vì thế mọi người di chuyển ra nhá, trọng tâm phải thấp ra nhá, chứ không phải là cao như này. Bình thường cao mình đánh chủ động như này đúng không? Nhưng khi bị động rồi thì mình phải thấp trọng tâm để đánh. Đấy là điều thứ nhất. Điều thứ hai, về điểm đón cầu. Mọi người sẽ bước ra, rất nhiều người sai ở cái điểm đón cầu này không đánh được này. Bước chân ra trụ ở đây. Dần mình sẽ bị động, mình xoay người sau rồi nhá. Thì mình sẽ trụ ở đây này. Và khi mọi người tiếp xúc cầu ấy thì không được tiếp xúc nó bị với quá, mà tiếp xúc ở cái vợt ở cái điểm này này, nó hơi ngang mũi chân này một tí và hơi chếch cái một tí. Đây, đúng cái điểm này. Đấy. Và khi mà bị đón ở cái điểm này, mọi người bảo là thì chân các bạn ấy thì phải di chuyển cho tới để làm sao mọi người có thể tiếp xúc được cái điểm ở đây. Và cũng không, mọi người cũng không gần quá để tiếp xúc ở đây. Cũng không ở đây, ở xa quá, ở gần quá như này, mà đúng ở phần này. Mũi chân ngang sang và hơi chéo lên một tí. Đấy, nó ở cái tầm này nhá, điểm tiếp xúc của ve này ở tầm này. Các bạn muốn đánh thì các bạn phải di chuyển cho tới. Để đánh được quả này thì các bạn sẽ dựng cái cổ tay lên nhá, chứ không phải ngang cái cổ tay mà đánh sang như này đâu. Các bạn phải dựng cái cổ tay lên này để đánh. Đấy. Và khi các bạn mặt vật tiếp xúc ấy thì các bạn đừng có cắt nhiều quá, mà đừng có thẳng. Nó sẽ vừa mặt vật hơi nghiêng này vào này. Khi các bạn đánh thẳng như này ấy thì cầu sẽ bị khóa cổ tay. Và khi các bạn cắt quá thì nó sẽ thiếu lực. Đấy. Vì thế mình đánh vào mình chém vừa phải thôi. Chém vừa phải vào cầu nhá.
Đây là một cái lỗi rất nhiều người mắc phải mà không thể nào thực hiện được quả cầu này. Đó chính là mọi người hay bị sợ và bị vội. Sợ và vội là sao? Khi bị ép vào quả cầu bị động ấy, mọi người đánh sang mọi người hãy từ từ mà đánh. Chứ mọi người hay vội là mọi người sợ. Mọi người hay sợ là không đánh qua được vì mọi người cứ đánh như này này. Chưa đánh xong mọi người đã quay cái người. Bình thường đánh động tác này nữa nhỉ, quay đánh xong đấy, rồi xoay người về. Còn mọi người sợ hôm qua mọi người hay đánh như này này. Đấy, mọi người quay cái người luôn. Hay kiểu về như này này. Đấy, chưa đánh xong mọi người đã quay cái người về hướng bên kia rồi, sợ quả cầu không qua lưới. Cái thứ hai là vội. Vội là sao? Khi quả cầu thấy bị động kia kìa, mọi người bắt đầu chạy thật nhanh tới để làm sao để đánh sang. Thì lúc đấy cái điểm tiếp xúc, cái điểm cầu rơi ấy, nó không được chuẩn nữa. Vì thế mọi người không thể nào đánh qua lưới được. Đấy là hai cái điểm mà hầu như tất cả mọi người không đánh được quả ve bị động. Về động tác thực hiện của quả ve này thì nó cũng tương tự như video trước mình có nói thôi. Đó chính là khi bạn co tay về này, các bạn dùng lực, dẫn lực nhá. Cái vai là dẫn lực chứ không phải là các bạn dùng lực đâu. Dẫn lực kéo ra và cuối cùng phát lực là cổ tay. Đấy. Và có điều đặc biệt ở trong cái quả này là khi các bạn muốn đánh mạnh ấy thì các bạn có thể dùng lực pặc vào như thế này, đánh bộc phát. Nhưng mà khi các bạn đánh cắt cầu lại ấy thì các bạn phải đưa tay mềm dẻo theo. Đó là khi các bạn cắt xong quả cầu này, cắt xong quả cầu các bạn đưa tay theo một đoạn, chứ không phải các bạn là cắt xong quả cầu các bạn giật tay về như này. Các bạn cắt xong chạm vào vợt và các bạn giật tay về. Các bạn không đánh như thế nhá, đánh như thế quả cầu rất khó là sang lưới. Các bạn phải đánh xong phải mềm dẻo đưa theo. Đấy là về cái quả khi các bạn bị động mà mình muốn cắt ngắn ở cái mặt lưới. Video vừa rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn là động tác ve khi mà bị vào thế bị động sẽ thực hiện như thế nào. Và mình sẽ hy vọng mà các bạn sẽ luyện tập nhiều thêm để có thể ve làm sao được giống như Taufik. Và hẹn gặp lại các bạn tại video tiếp theo nhé. Xin chào.